What's up? Xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay lại với channel của Boss Gear. Hôm nay mình sẽ làm cái clip khá là đặc biệt. Mình sẽ thay một cái bộ keycap. Bộ keycap này là bộ keycap bằng nhựa BBT. Có một cái chất liệu, đây là một cái chất liệu mà tốt hơn là nhựa ABS bình thường như của phím này. Và mình sẽ thay cho một con bàn phím rất là thích hợp, đó là con bàn phím Sadef. Con phím này thì nó chỉ có led màu trắng thôi, rất là thích hợp để cho mình chơi các loại keycap màu mè như thế này. Đây là bộ keycap màu xanh từ xanh nhạt cho đến xanh đậm, Dark Forest đấy. Thì bây giờ mình sẽ thay và hướng dẫn cho các bạn một số cái cơ bản khi mình thay keycap nhé. Thì các dụng cụ bạn cần thì sẽ là một cái nhổ switch. Ở đây chúng ta sẽ có hai loại nhổ switch. Một là loại nhổ switch dùng theo kiểu máy đánh trứng, loại như thế này. Đó. Cái loại máy đánh trứng này thì nó sẽ cho mình thao tác dễ dàng hơn và nhổ nó sẽ đỡ bị hư, ảnh hưởng đến các cái bộ keycap. Nhưng mà nó sẽ có một cái điểm dở là không nhổ được mấy cái keycap dài. Ví dụ như là những cái con nút cắt này thì mình sẽ không dùng cái này mình nhổ được, mà chỉ nhổ được các cái con keycap ngắn như thế này thôi. Và hôm nay thì mình sử dụng bộ này nên nó sẽ không có các cái ký tự dài mà chỉ có các ký tự nhỏ bên trong này, nên mình sẽ dùng cái này để nhổ. Hoặc là các bạn có thể mua một cái keycap nhỏ như thế này, cái này thì nó rẻ hơn, nhưng mà nó sẽ nhổ nó sẽ gây ảnh hưởng, với lại một thời gian nó sẽ bị mòn, cũng như là nó sẽ bị hai cái ngàn này nó sẽ bị hả ra, cho nên nó sẽ không có đều nữa. Rồi, ok, mình sẽ bắt đầu quy trình nhổ keycap cho các bạn coi nhé. Rồi, đây chính là bộ keycap Dark Forest. Chúng ta sẽ có một cái hộp đựng cái bộ keycap này. Đó. Thì trong nó sẽ có một cái tấm xốp để giữ các keycap đúng vị trí của nó. Thì các bạn lưu ý là khi mình nhổ keycap thì mình phải để lại các cái ký tự y chang như cũ như này, thì khi mình lắp lại thì nó sẽ không bị lộn mà đỡ mất thời gian. Thì đây nó sẽ sắp xếp đúng theo các cái ký tự, đúng như trên bàn phím luôn. Đấy, như thế này. Thì bây giờ mình sẽ nói sơ qua về cái keycap này trước. Keycap này là bộ keycap bằng nhựa BBT. Nhựa BBT thì nó có khác gì so với lại cái nhựa ABS. Thì cái nhựa BBT nó sẽ là cứng hơn và nó sẽ sần hơn, tức là nó sẽ sần sùi hơn là cái nhựa ABS này. Nhựa ABS này nó sẽ bóng, và khi các bạn gõ thì nó sẽ không có bị để lại mồ hôi, dấu vân tay, cũng như là cái độ bền nó cao hơn. Và đặc biệt là cái BBT thì nó sẽ cứng hơn rất là nhiều, cho nên là có cảm giác gõ nó cũng nghe tiếng nó cũng khác, mà cái cảm giác gõ trên tay nó cũng phê hơn. Rồi bây giờ mình sẽ nhổ keycap mấy cái bộ ở trên phím trước. Mình sẽ dùng cái nhổ keycap nhỏ này để mình thao tác cho nó nhanh. Vì cái bộ này nó sẽ có cái dồ giữ ở đây luôn, nên là khi mình nhổ ra thì mình sẽ thay trực tiếp vào, để mình đỡ tí nữa mình cất cái bộ cũ này đi ở trong hộp, thì sau này khi mà mình sử dụng thì mình sẽ thay vào cho nó nhanh. Nếu mà sau này mình muốn đổi lại như cũ. Ok.
Ok, như vậy là mình đã lắp xong cái bộ keycap Dark Fortress lên đây, cái bộ keycap màu xanh này. Thì các bạn có thể thấy là cái bàn phím của mình nó đã thay đổi hoàn toàn cái diện mạo rồi, nó khác hẳn luôn, nhìn có vẻ nổi bật hơn rất là nhiều. Cái keycap PPT này khi mà mình gõ vào thì nó sẽ có cảm giác đanh hơn và nó sướng hơn là cái keycap ABS. Chính vì vậy mà cái keycap này nó thường sẽ là đắt hơn rất là nhiều. So với cái bộ keycap ABS này thường là phải đắt từ gấp rưỡi cho đến gấp đôi. Và cái bộ keycap PPT này của bên mình thì sẽ là keycap xuyên LED, nên cho nên các bạn yên tâm, khi mà mình mở LED thì nó vẫn có thể nhìn thấy các ký tự rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ thử bật LED cho các bạn coi nhé. Hey girl, open the walls, play with your dolls. We'll be a perfect family. When you walk away, it's when we really play. You don't hear me when I say, Mom, please wake up. Dad's with a slut, and your son is smoking cannabis. No one ever listens, it's wallpaper glistens. Don't let them see what goes down in the kitchen. Places, places, get in your places. Throw on your dress and put on your doll faces. Everyone thinks that we're perfect. Please don't let them look through the curtains. Picture, picture, smile for the picture. Pose with your brother, won't you be a good sister? Everyone thinks that we're perfect. Please don't let them look through the curtains. DOLLHOUSE, I see things that nobody else sees. Hey girl, look at my mom, she's got it going on. Ha! You're blinded by her jewelry. When you turn your back, she pulls out a flask and forgets his infidelity. Oh, she's coming to the attic, plastic. Go back to being plastic. Ok, như các bạn đã thấy là sau khi mình lắp cái bộ bàn phím này lên, bật LED thì nó đã khác rất là nhiều, nhìn rất là lạ và có cảm giác mà mới lạ, đủ để cho các cái game thủ có thể nói là thay đổi mới cái bàn phím của mình, nhìn nó đỡ nhàm chán hơn rất là nhiều. Ngoài cái bộ màu này ra thì bên mình còn rất là nhiều các cái màu khác nhau, cũng như là các loại rainbow đều là bằng keycap nhựa PVT hết, và có cả loại crystal nữa, rất là nhiều. Thì nếu mà các bạn có một cái bàn phím không LED hoặc là có LED một màu như thế này thì các bạn có thể mua các cái bộ keycap này để thay đổi cho cái bàn phím của mình nó đẹp hơn. Với một bộ như này thì khoảng tầm hơn 200.000 một xíu thôi, thì các bạn có thể mua ở trên link mình để dưới phần mô tả. Nếu các bạn thấy hay hoặc là cái bổ ích thì hãy like và share cho các bạn bè cùng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye. Thử bấm vài phát xem nào. Phê bồn.